Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày hôm đó, những người còn sống trong nhà tang lễ đều nhận được một thông báo như thế này. 1. Ở một mình với thi thể, dù có chuyện gì xảy ra cũng không được lên tiếng. 2. Bất kỳ thi thể nào cũng có thể hồi sinh. 3. Cần phải rớt 3 người sống mới có thể hồi sinh một người chết. 4. Người chết không chỉ có thể nói chuyện mà còn có nhiệt độ cơ thể, ngón tay không thể cong lại. Trong gương sẽ không có bóng người. 5. Đừng bao giờ vào buồng vệ sinh cuối cùng. 6. Nếu trong nhà vệ sinh có người gọi tên bạn, tuyệt đối đừng trả lời. 7. Nếu bạn muốn sống sót rời khỏi đây, hãy tuân thủ những quy tắc trên. Bạn thân nhất của tôi vì bị bắt nạt trong trường đã tự kết liễu đời mình. Bạn có nhìn thấy không? Tấm ảnh của Tiểu Hoa chụp trông thật quyến rũ. Chắc là muốn xuống âm phủ để quyến rũ những người giàu có, vì sống không được như ý muốn. Dù có tới cung bái, vẫn có những bạn học mặt cười tê tét. Ngay lúc đó, điện thoại tôi rung lên. Mọi người đều nhận được thông báo. 1. Những người ở đây không ai mặc đồ đỏ. Đừng nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Cũng đừng nhìn vào đôi mắt đỏ. 2. Khi bạn đứng ở bậc thang thứ 14, nếu có người gọi tên bạn, tuyệt đối đừng quay lại. 3. Thời gian sử dụng lò hỏa táng không được vượt quá 2 phút, dù đó là một nơi tốt. 4. Phòng nghỉ là nơi an toàn, miễn là chỉ có 6 người vào. Nếu vượt quá số người, an toàn sẽ mất hiệu lực. 5. Không thể tin tưởng vào hệ thống camera trong nhà tang lễ. Nơi này có vấn đề rồi. Nơi này là đâu vậy? Sao lại còn làm trò ma quái như vậy? Cứ làm như tôi muốn đến đây, nếu không thì tôi sẽ đi ngay. Những người có mặt đều mắng chửi. Nhưng đột nhiên không khí lại trở nên nặng nề. Vì trong bản đồ điện thoại, hoàn toàn không thể tìm thấy bất kỳ thông tin nào về nhà tang lễ này. Tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tiểu Hoa không chỉ bị bắt nạt trước khi chết, còn bị hãm hại trong kỳ thi. Có người đã đưa cho cô ta một tờ giấy có đầy đáp án để vu khống cô ấy gian lận. Cuối cùng Tiểu Hoa bị mất cơ hội đi du học. Những người hãm hại cô ta đều có mặt, nhưng biểu cảm của họ rất lạ, làm tôi cảm thấy chắc chắn có một bí mật mà chưa ai biết. Không khí trở nên nặng nề. Bỗng nhiên tôi phát hiện, ở đây chẳng có lấy một nhân viên nào cả. Điều này làm tôi cảm thấy lo lắng một cách kỳ lạ. Điều đáng sợ hơn là mạng internet cũng bị chặn. Nơi này nằm ở vùng hẻo lánh. Lúc đến, trời còn rất đẹp. Bây giờ thì sương mù bao phủ khắp nơi. Có vài cậu con trai không sợ hãi định ra ngoài bắt taxi. Chỉ trong nháy mắt đã bị sương mù nuốt chửng. Tôi cũng thấy, trong làn sương mù, một bóng đen thoáng qua. Ngay sau đó, tiếng thét kinh hoàng vang lên. Tất cả chúng tôi đều sợ hãi. Trong sương mù, lộ ra vài đôi mắt đỏ rực. Chúng nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Lúc đó tôi cảm thấy không thể thở nổi. Khuôn mặt quái vật đầy vết vằn. Chúng có 4 chi giống con người, nhưng móng vuốt thì đỏ sẫm. Máu chảy xuống từ răng nanh không ngừng. Cần phải rớt 3 người sống mới có thể hồi sinh một người chết. Vừa rồi có 9 cậu con trai ra ngoài. Chúng vừa đủ để hồi sinh 3 con quái vật. Lúc này mọi người mới nhận ra quy tắc là thật. Các bạn học thấy quái vật lập tức chạy tán loạn. Nhưng chạy nhanh đến đâu cũng không thể nhanh hơn quái vật. Một số cô gái đã bị quái vật ăn thịt. Tôi sợ đến mức run lẩy bẩy. Chợt nhớ ra một quy tắc. Những người ở đây không ai mặc đồ đỏ. Đừng nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Cũng đừng nhìn vào đôi mắt đỏ. Nếu nhìn chằm chằm, nhưng đừng chớp mắt. Làm ơn, tuyệt đối đừng chớp mắt. Mọi người đừng chớp mắt. Chúng sẽ dựa vào việc có chớp mắt hay không để nhận diện đồng loại. Tôi bắt đầu lo lắng, lớn tiếng cảnh báo. Nhưng trong tình huống khẩn cấp thế này, con người rất khó kiểm soát những biểu cảm nhỏ của mình. Quái vật bắt đầu theo sát tôi. Tôi sợ đến mức chỉ có thể cắn chặt môi, dùng cơn đau để nhắc nhở mình tuyệt đối không được chớp mắt. Cuối cùng, mọi người cũng chạy về được nhà tang lễ, cố gắng đóng chặt cánh cửa lại. Tôi ngồi xuống đất, tim vẫn còn đập loạn xạ, quần áo tôi đều ướt đẫm vì sợ hãi. Mọi người vào trong trước, không ai được vào nhà vệ sinh. Chúng ta hãy phân tích tình hình hiện tại. Lớp trưởng bình tĩnh nói. Lúc này, lớp trưởng chính là chỗ dựa vững chắc của tất cả chúng tôi. Tôi lúc này mới hiểu, mọi người có thể đến đây là vì tất cả đều nhận được tin nhắn bí ẩn. Có người gửi tin nhắn đe dọa chúng tôi, nếu không làm theo chỉ dẫn, sẽ vạch trần những việc chúng tôi đã làm. Nhưng ai ngờ lại đến đây lại là nhà tang lễ. Vạch trần cái gì? Vạch trần những gì họ đã làm với Tiểu Hoa sao? Tôi cảm thấy buồn nôn.
Những người ở đây không ai mặc đồ đỏ. Đừng nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Cũng đừng nhìn vào đôi mắt đỏ. Chắc chắn là Tiểu Hoa. Khi cậu ấy chết, cậu ấy mặc bộ đồ đỏ. Cả đời tôi sẽ không quên được hình ảnh Tiểu Hoa khi chết. Cậu ấy chết vì mất quá nhiều máu. Mặc bộ đồ đỏ trên người, rực rỡ như một đóa hoa. Tôi nói với các bạn học, tôi nghĩ điều chúng ta cần làm đầu tiên là làm rõ nguyên nhân thực sự của cái chết Tiểu Hoa. Ngay khi tôi nói như vậy, một số bạn học đã bắt đầu khóc. Tôi không phải là người chỉ khắc cái biệt danh của cậu ấy trên bàn của cậu ấy. Nguyên nhân thực sự của cái chết là 44 thôi. Ai bảo cậu ấy quá yếu đuối? Có thể trách ai được chứ? Nghe những lời này, lòng tôi dâng trào cơn giận dữ. Các bạn định dùng cái lý thuyết nạn nhân là mối nguy hiểm này đến khi nào? Tiểu Hoa là nữ hộ sinh, chỉ vì nhắc nhở họ đừng hút thuốc. Sau giờ học, cậu ấy bị họ đánh đập và sỉ nhục. Cậu ấy đã chết rồi mà vẫn không yên. Họ thật nhỏ nhen, chẳng thể chấp nhận một trò đùa. Lúc này, có người bắt đầu hoang mang và tức giận. Tôi thấy cô gái đó chẳng chết đâu. Cô ấy giỏi giả vờ lắm. Chắc là mẹ cô ấy đã gửi tin nhắn này. Các bạn theo tôi, chúng ta đi tìm mẹ cô ấy. Người nói là Tiểu Kiều, cháu gái của một quan chức, cũng chính là người đã lột đồ của Tiểu Hoa khi chúng tôi đang học bơi, làm cả lớp cười nhạo. Cô ta dẫn theo đám người này đi tìm mẹ Tiểu Hoa. Các bạn làm sao chứng minh được là mẹ cô ấy làm? Cô ấy vừa mới mất con gái mà. Các bạn thật quá đáng rồi đấy. Tôi sợ họ làm bậy, vội vàng nói tiếp. Nhưng ngay khi chúng tôi đẩy cửa vào nhà tang lễ, tất cả chúng tôi đều sững sờ vì sợ hãi. Nhà tang lễ vắng lặng, không có ai cả. Nhưng trên bàn lại có 2 bức ảnh, không sai đâu. Một là của Tiểu Hoa, một là của mẹ cô ấy. Trong ảnh, người phụ nữ mỉm cười, mặc bộ đồ đỏ nổi bật. Quy tắc có nói, chắc chắn không được nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Tôi cảm thấy một nỗi sợ hãi vô lý. Nhưng tôi vừa thấy cô ấy đang dọn dẹp nhà tang lễ mà. Vì vậy, chúng tôi xem lại camera giám sát. Tôi không nói dối. Lúc này, cô ấy đang đốt tiền giấy trong nhà tang lễ. Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Cô ấy rốt cuộc là người hay ma? Tiểu Kiều sợ đến mức chân tay run rẩy. Quy tắc nói rằng mọi thứ trong video giám sát đều giả. Tôi nghĩ cô ấy chỉ đang giả ma làm quái để dọa chúng ta thôi. Xung quanh yên lặng đến rợn người, ai nấy đều sợ đến mức không thở nổi. Lớp trưởng nhìn quanh rồi nói, tôi nghĩ có một khả năng khác. Chắc trò chơi này đã bắt đầu từ lâu rồi. Ngay trước khi chúng ta vào đây, tôi chợt nhớ ra. Khi đốt tiền giấy, cô ấy đã cố châm lửa mấy lần mà không được. Tôi tưởng là do cô ấy quá đau buồn nên tôi đã giúp đỡ. Nhưng tôi phát hiện ra ngón tay cô ấy cứng đờ không thể uốn cong. Tôi nhớ lại quy tắc nói rằng người chết không chỉ có thể nói chuyện, mà còn có nhiệt độ cơ thể, ngón tay không thể cong lại. Trong gương sẽ không có bóng người. Vậy bây giờ cô ấy đã rớt 3 người rồi sao? Tiểu Kiều tức giận ném cái gì đó xuống đất, rồi dẫm lên. Lúc này, tất cả các ngọn đèn trong nhà tang lễ đều tắt. Một giọng lạnh lùng vang lên, không tôn trọng người chết, cũng là không tôn trọng chính bản thân bạn. Chúc mừng bạn đã trúng thưởng. Trong vòng 3 phút, hãy đưa vào lò hỏa táng. Nếu không, tất cả mọi người ở đây đều sẽ chết. Thời gian đếm ngược trừng phạt đã bắt đầu. Tôi phạm lỗi gì cơ chứ? Tôi chỉ phá hỏng tấm ảnh thôi mà. Tiểu Kiều hoảng loạn. Các bạn học bắt đầu vô thức đến gần cô ấy. Ôi, các bạn định nổi loạn à? Hình dáng của cô ấy bây giờ khiến tôi nhớ tới Tiểu Hoa. Cô ấy đã nhiều lần đi khiếu nại với giáo viên, nhưng kết quả luôn là đừng quá để ý, các bạn là bạn học mà. Đánh nhau một chút có sao đâu. Mẹ của Tiểu Kiều thì bạn cũng biết đấy, là chủ tịch hội phụ huynh. Nếu bạn gây chuyện với bà ấy, là bạn thiệt thôi. Người thiệt cuối cùng vẫn là bạn. Thời gian từng chút trôi qua, có vài bạn không nhịn được nữa. Nếu bạn không đi vào lò hỏa táng, chúng ta sẽ chết hết đó. Là bạn đó. Tại sao chúng ta phải chết cùng bạn? Là bạn đã bắt nạt Tiểu Hoa, làm video của cậu ấy rồi đăng lên mạng. Chúng tôi đã chịu không nổi lâu rồi. Nếu không phải bạn, Tiểu Hoa đâu có chết. Ha ha, vậy chỉ có tôi thôi. Các bạn không tham gia sao? Tiểu Kiều gào lên trong tuyệt vọng. Tất cả cùng hợp sức kéo cậu ta về phía lò hỏa táng. Tha cho tôi đi, tôi sẽ không dám nữa đâu. Về tôi sẽ bảo mẹ tôi tăng lương cho bố mẹ các bạn. Tôi đảm bảo, nếu bố mẹ tôi biết, họ sẽ không tha cho các bạn đâu.
Diệp Lăng, mau cứu tôi với. Tôi biết cậu là người tốt. Tôi thì thầm vào tai cậu ấy. Kiều Kiều, không phải trước đây cậu từng nói xin tha là hành động của kẻ yếu sao? Càng xin tha càng làm kẻ bạo hành vui sướng. Không phải sao? Cậu ấy ngây người. Đến bây giờ tôi mới hiểu cậu nói đúng thật. Nói xong tôi cũng không thèm để ý đến cậu ta nữa. Tất cả cùng hợp sức ném cậu ta vào lò hỏa táng. Thời gian còn lại 15 giây. Lớp trưởng mạnh mẽ nhấn nút đỏ. Giọng của Kiều Kiều dần dần biến mất cùng với ánh lửa. Thời gian đúng lúc về không? Giọng lạnh lùng lại vang lên. Hủy bỏ đếm ngược. Kết thúc hình phạt. Nghe thấy giọng nói này, cảm giác như được đại xá. Mọi người đồng loạt hợp sức tránh tất cả các chủ đề liên quan đến Kiều Kiều, như thể cậu ấy chưa từng xuất hiện. Khi đi vệ sinh, tôi nhắc mấy cô gái, cái buồng vệ sinh cuối cùng tuyệt đối đừng vào. Nếu trong nhà vệ sinh có người gọi tên bạn, đừng trả lời. Nhưng nếu ai đó gõ 3 cái, thì cứ để họ vào. Vệ sinh cũng có quy tắc của nó mà. Mọi người vì sợ hãi, cố gắng tìm chủ đề để trò chuyện. Các cậu xong rồi nhớ đợi tôi cùng ra ngoài. Tôi sợ tôi đang đi vệ sinh. Nếu các cậu không ngại mùi thì đợi đi. Diệp Lăng, cậu mang giấy không? Cho tôi mượn một chút đi, tôi phản xạ nói có mà. Rồi từ khe cửa đưa giấy qua bên cạnh. Làm người bên cạnh hoảng hốt. Cậu làm gì vậy? Tôi đâu có xin giấy. Lông tơ tôi dựng đứng. Nỗi sợ hãi lan tỏa khắp cơ thể. Vậy tôi vừa rồi đã đáp lại ai? Ai mới là người cần giấy?